Chỉ cần làm đủ được 4 cái ô này thôi đã thành triệu phú đô la rồi. Còn khi mà em biết nhiều cái loại tài khoản định khoản lằng ngoằng của em thì em vẫn đi làm công ăn lương. Anh em cần phải hiểu một cái bức tranh này. Đến bây giờ là chúng ta cần phải rất rõ cái này. Bạn lấy một cái tờ giấy A4. Tối nay nếu như có thể bạn ngồi vào một cái phòng riêng, thật là tĩnh tâm, được không ạ? Thật là tĩnh tâm để chúng ta nhớ lại, chúng ta ngồi thống kê lại. Thì 4 cái ô này, ô đầu tiên ô tài sản là thứ tôi vừa nói đấy. Ô tài sản, được chưa? Là tổng tài sản mình có cái gì, đúng không ạ? Tài sản ở đây có thể là gì? Là bất động sản này, có thể là cổ phiếu này, chứng khoán này, đấy, cổ phiếu này, có thể là vàng này, đấy, có thể là ngoại tệ này, được chưa? Đấy, có thể là các dạng gì đấy nữa. Cộng lại tổng đống này lại sẽ bao tiền? Tổng đống này là tỷ, đơn vị là tỷ nhá. Đấy là cái ô đầu tiên. Ô thứ hai mà mọi người cần làm đó là gì? Nợ. Xem là tổng cái đống nợ này của mình là bao nhiêu, cũng đơn vị là tỷ đi. Xong cái ô thứ ba là ô dòng tiền. Đấy, cái này rất là quan trọng này, dòng tiền. Mà tôi đang hướng dẫn cho anh em club là từng bước một là tạo ra dòng tiền ổn định vài ngàn đô la một tuần, hoặc là 1% một tuần. Chinh phục đầu tiên là 1% một tuần. Đấy, hoặc là 2% một tuần. 1% một thương vụ đầu tư, 2% là cho 2 thương vụ đầu tư một tuần, là tạo ra lợi nhuận 2% một tuần. Thì như thế là rất là tuyệt vời rồi. Đấy, thì cái dòng tiền này là bạn có thể là tiền từ thuê nhà này, cho thuê này, cái này tính theo năm này, thuê nhà này, có thể đến từ cổ tức này, nếu như bạn sở hữu cổ phiếu này, nếu như bạn có tài sản cho thuê này, đấy, vân vân. Ngoài thuê nhà ra thì còn cho các loại tài sản khác cho thuê. Ví dụ như có anh có cái bằng dược ấy, cho thuê mỗi tháng được 5 triệu 7 triệu ấy, đấy cũng là một loại tài sản đấy. Tất cả các loại có thể là đến từ lương này. Tổng cái đống này lại một năm của bạn bao nhiêu? Tổng lại theo năm là đơn vị là tỷ đi. Tiếp tục là đến cái chi phí, cái chi tiêu. Đấy, dùng gia đình thì dùng chi tiêu cho nó dễ. Gạch ra tất cả các loại chi tiêu, gạch ra tất cả các loại, thống kê tất cả các loại ra. Nó có 3 loại chi tiêu lớn. Một là ăn, 2 là ở, 3 là đi lại. 3 cái loại lớn. Đấy. Ăn, ở, đi lại. Đó, còn một cái nữa là học. Đấy, học là gồm có học của mình, học của con, đúng không ạ? Còn một cái loại nữa là cái loại bảo vệ, là bảo hiểm. Ăn, ở, đi lại, học này gồm có cả bố cả con nhá. Thì tổng một năm này là ước tính bao nhiêu? Được chưa? Nếu mà cái dòng tiền này tạo ra thì gồm có này, cái nợ này là chi phí tài chính. Cái này gọi là chi phí tài chính. Hôm trước là có một cô ấy là cái gì đấy, kế toán, cái gì đấy, có chuyên ngành rất là sâu về kế toán, 10 mấy năm, 20 năm kinh nghiệm. Cô ấy bảo là anh ơi, anh làm này chưa đủ. Nhưng mà tôi bảo là đấy là góc nhìn chuyên môn của em, chuyên gia của em. Chỉ cần làm đủ được 4 cái ô này thôi đã thành triệu phú đô la rồi. Còn khi mà em biết nhiều cái loại tài khoản định khoản lằng ngoằng của em thì em vẫn đi làm công ăn lương. Anh em nhớ điều đấy nhá, không cần phải long ngoằng oan ta long ngoan làm gì cả. Chúng ta chỉ cần làm 4 cái ô này thôi là hướng con đường đến triệu phú là nó nhanh gấp chục lần so với người thường rồi. Cái này gồm có chi phí tài chính, nợ là có chi phí tài chính đúng không? Là chính là cái lãi hàng tháng phải trả đấy. Lãi hoặc là có thể cộng cả gốc. Nếu có thể có nợ nhưng không phải mất chi phí tài chính. Có những món nợ là không phải mất cái này luôn, không phải trả, có là dạng là có ai đó tài trợ cho mình không phải trả lãi suất. Đấy thì cái chi phí này bằng không. Còn nếu như mà cái này phải trả nhá thì có nghĩa là gì? Cái này hàng tháng phải trừ đi này, đúng không? Cái chi tiêu này hàng tháng phải là trừ này. Cái dòng tiền này được gọi là cộng này, đúng không ạ? Thế vậy là nếu như dòng tiền của chúng ta tạo ra hàng tháng hoặc hàng năm mà nó không lớn hơn thằng này với thằng này, có nghĩa là đang âm cái gì? Đúng không ạ? Giả sử chi tiêu mất, cả gia đình mất 20 triệu. Chi phí tài chính mình đang nợ món nợ gì đấy mỗi tháng mất 10 triệu. Tổng cái lượng tiền đi ra, tổng tiền đi ra là gì? Là 30 triệu. Nhưng mà tổng tiền bây giờ là mình tạo ra chỉ có 25 triệu thôi. Thì có nghĩa là mỗi một tháng bị thụt đi mất 5 triệu. Đúng không? Thế vậy 5 triệu đấy thì hoặc là bạn phải bán tài sản ở trên này đi, bạn bù đắp vào. Hai là bạn phải vay một ai đó để bù được cái 5 triệu đấy thì tự nhiên cái chi phí này đã tăng lên. Cho nên là gì? Cho nên là nếu như giả sử cái mục này là có nhá, có tài sản nhá, có đơn vị tổng này là tỷ nhá. Nhưng mà cái dòng tiền hiện nay mình đang tạo ra ít hơn so với chi phí tài chính cộng với lại chi tiêu hộ gia đình ở đây. Thì có nghĩa là đến một lúc mình sẽ phải bán bớt tài sản ở đây. Đến một lúc, chắc chắn một lúc là bạn sẽ không thể chịu được nữa, bạn phải bán tài sản để bạn bù vào đây chi phí chi tiêu đây. Bán một phần đây phải bù vào đây. Đấy, có nên là gì? Khi mà chúng ta dùng đòn bẩy tài chính quá mức, lúc bình thường cả thị trường đi lên thì sẽ không làm sao. Nhưng mà khi hết cái kênh lên, bắt đầu cái chi phí tài chính này nó mới đè nặng. Đè nặng làm cho là cái dòng tiền mình tạo ra của năm trước bây giờ không bù được thằng này với thằng này nữa. Buộc là mình phải cắt lỗ, bán bớt một phần tài sản này ra để giảm cái thằng này xuống. Có nhiều thằng nha, vốn chủ nó chỉ có 160 tỷ thôi. Nhưng hiện nay tôi cả huy động cả tất cả loại nó lên tận 1.600 tỷ cơ. Thì thằng đấy dễ bong lắm. Cho nên là khi lúc đấy là mình mà không hiểu cái này ấy,
là rất dễ mình thành gà cho thằng khác nó lùa. Thì 4 cái ô này nó sẽ có một cái tỷ lệ như này. Đấy nhá, cái tỷ lệ tham khảo nhá. Nợ này không được phép lớn hơn, không được phép nó chỉ nhỏ hơn hoặc bằng 30% tổng tài sản. 30% tổng tài sản này, 30%. Cái nợ này nhỏ hơn hoặc bằng 30% tổng tài sản, đây là nợ. Cho nên là khi đọc báo cáo tài chính của các cái công ty đầu tư, các công ty niêm yết ấy, chúng ta nhìn cái vốn chủ cộng với lại cái vốn huy động là mình nhìn biết là thằng này ảo hay không. Có nhiều thằng nha, vốn chủ nó chỉ có 160 tỷ thôi. Nhưng hiện nay là cả huy động cả tất cả loại nó lên tận 1.600 tỷ cơ. Thì thằng đấy dễ bong lắm. Đấy, rất dễ bong luôn. Đấy. Cho nên nó chỉ cần biến một phát thôi là bong luôn. Cho nên là khi lúc đấy là mình mà không hiểu cái này ấy, là rất dễ mình thành gà cho thằng khác nó lùa. Đấy, cho nên là cái này phải lớn cái này. Còn cái đoạn này anh em lưu ý chi tiêu cái này. Cái chi tiêu này là chi tiêu cuộc sống nhá, không nói về chi tiêu tài chính nhá. Cái chi phí tài chính ở trên này mình để riêng như này nhá. Còn cái chi tiêu cuộc sống này thì nếu như mà chúng ta đang ở cái mức thu nhập chưa cao, cao có nghĩa là gì? Cao là thu nhập tôi cứ định nghĩa là từ khoảng 100 triệu trở lên đi, là thu nhập cao, hàng tháng tạo dòng tiền hàng tháng, như thế là cao đi. Còn lại nếu như nhỏ hơn thì được tạm gọi là thấp đi. Thì lúc đấy là bạn không được phép chi tiêu quá 50% tổng thu nhập. Còn khi mà thu nhập cao rồi thì bạn chỉ cần chi tiêu độ khoảng 20-30% tổng thu nhập thôi là nó đủ thoải mái. Còn lại 70% để tái đầu tư. Đấy, anh em lưu ý nhá. Thế vậy là cái chi tiêu này, cái phần chi này là nhỏ hơn hoặc bằng 50% dòng tiền hàng tháng đấy. Như thế thì mới có tiền để tái đầu tư. Chứ còn không thì chúng ta sẽ hỏng đấy. Nếu như mà mình đang lớn hơn có nghĩa là cái dòng thu mình nó đang bé. Nhỏ hơn hoặc bằng cái chi này, nhỏ hơn hoặc bằng 50%. Thì còn lại 50% thì nó sẽ có một cái phần dự phòng, một phần là đẩy lên này, đưa tái đầu tư lên đây. Đấy, đưa vào quỹ tiền mặt. Để chúng ta có một cái ngân sách để chúng ta chờ đợi những cái cơ hội. Anh em lưu ý nhá. Cho nên là riêng có 4 cái ô này thôi, nói chuyện cả ngày không hết chuyện luôn. Cho nên là riêng cái bức tranh này thôi, nó rất là nhiều cái biến ở trong. Và làm thế nào để tài sản dòng của chúng ta nó sẽ tạo ra dòng tiền. Đấy, cái đấy là mới là cái đỉnh cao. Tài sản dòng tạo ra dòng tiền thụ động, mà cái dòng tiền đấy nó lớn hơn cả cái ô này, lớn hơn cả ô này. Thế là anh em mình được dòng chơi. Làm thế nào để tài sản ở đây tạo ra thu nhập thụ động, nghĩa là nó tạo ra những cái hoạt động ví dụ như tài sản cho thuê này, cổ tức này, rồi thì những cái hoạt động mà nó cần rất ít công sức của mình. Đấy, nó tạo ra dòng tiền. Và cái tiền đấy nó lớn hơn nhiều lần cho thằng này với cả thằng này nữa. Thế là ok, gì đâu. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay.